Em đêm nay ngon và căng cực, ăn mặc sang chảnh cùng đi ăn mực, áo bờ căng tròn là vùng năng lực, làm anh thấy mẹ phải ôn nó tăng lực. Giờ phải làm gì hay cũng nóng rồi, rượu cũng đã uống cũng đã nhắm môi, ký túc xá quên cũng đóng rồi, anh tự nhiên là đau bụng lắm rồi. Anh có nhà nghỉ thì ta vào, mấy phút em đi sao nào, đi vệ sinh thôi sẽ không kỳ đâu. Anh thề anh không làm gì đâu, anh không có gì anh chỉ ôm thôi, hay là cùng lắm ta dừng ở hôn môi. Anh ở 10 phút là ta nhanh về, anh không làm gì đâu anh thề, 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 anh không làm gì đâu anh thề. Anh không làm gì đâu anh thề.